Hi, hello, xin chào tất cả các bạn. Thì mời các bạn quay lại kênh channel của Hương. Thì hôm nay thì Hương mang hàng Hương rảnh á, nên Hương sẽ ra nhiều video clip cho các bạn nhé. Thì hôm nay chúng ta sẽ hướng dẫn các bạn làm cast line. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu với video. Đây là một cục slime basic hoặc nhỏ. Hiện tại Hương quay các bạn nên sẽ thấy cái bóng nha, các bạn thông cảm nha. Rồi tiếp theo là đồ đựng để pha tiếp. Tiếp theo là tuyết là vật không thể thiếu. Tiếp theo là nước để pha tiếp. Tôi sẽ bắt đầu thôi, tôi sẽ hướng dẫn các bạn pha slime tươi của shop luôn. Đầu tiên các bạn hãy đổ tuyết ra. Các bạn có thấy không? Cái này thi xi miệng luôn á. Nó dính một bộ bên này. Thì tôi sẽ bỏ thêm một xíu nước. Thì lượng nước thì các bạn hãy cho bằng lượng tuyết nha. Các bạn hỏi vì sao là tại vì Hương sao cho ít tuyết quá vậy, ít nước quá vậy. Hương sẽ trả lời luôn á, là cho ít nước cục xăm của bạn nó không bị khô. Các bạn nếu nó bị khô á, thì cục xăm của các bạn nó sẽ, nếu mà tuyết lạnh thì các bạn nó sẽ bị ướt á. Hương không có thích xăm bị ướt, cho may mà bị ẩm ướt. Hương sẽ làm cho nó khô. Khô thì chúng ta phải làm cái cục làm tiết khô mới khô được cục sam tiết. Rồi để chúng ta sẽ bắt đầu chậm. Mình sẽ đổ lên đây. Hương thấy ổn nha. Đó. Từ từ nha, đừng bỏ lỗ tiếp. Các bạn đừng có nên bỏ lỗ tiếp nữa. Nếu bỏ lỗ tiếp thì cũng sẽ có cách chữa, nhưng mà bỏ lỗ tiếp chúng ta sẽ làm cách chữa nó mệt hơn, nên các bạn phải bỏ tiếp từ từ nha. Để cho nó bong đây. Đó, cũng đang bong này đó. Cái bay xem thì cũng rất là bình thường, cả lấy hết cây sữa, nước và activator. Đây, cục slime ta đã bong rồi nè. Cái bong luôn nha. Thì các bạn đây, chút con kéo là tôi sẽ thay luôn. Nên tất cả các bạn nhé. Ở ngoài này nó bong lắm nè các bạn. Rất là khô luôn. Bye bye các bạn nha. Nhớ like, share, subscribe kênh của người nhé. Bye bye.